ta chỉ được sử dụng một lượng rất là nhỏ, chẳng hạn như chúng ta chỉnh điểm tiếp xúc hoặc là chúng ta chỉnh các cái bọt khí, các cái bọt trên bề mặt thôi. Chúng ta không được dùng cái lượng quá lớn khi mà dùng cho cái phục hình kim loại trên các cái bề mặt răng, mà cái lượng mình sử dụng chỉ là một cái lượng mỏng thôi. Đó, phải lưu ý khi dùng với lại sứ kim loại. The reason is the CTE range is specially matched on zirconia and lithium disilicate. And the CTE range for metal ceramic is different. So this is why you should not put a lot of sculpture material on metal ceramic. Lý do là vì cái hệ số nợ này cho vật liệu Zirconia hoặc là bằng vật liệu lithium disilicate. Còn đối với hệ số nở nhiệt của kim loại là hệ số CTE thì nó hơi khác. Chính vì thế mà đó chính là lý do mà chúng ta không được dùng một cái lớp dày ở trên cái bề mặt của sứ kim loại khi mà dùng với vật liệu này. So this color system is specially put together to imitate like special natural effects, such as translucency, chroma, halo effect, mamelons, animal cracks, opalescence, and fluorescence. Excuse me, Martin. Could you please share your screen, because the screen of your presentation, so that people can see the screen of your presentation. It will be easier. Yeah. Hello, it's me. You have to share your screen. I didn't share the screen. Okay. Yeah. Sorry. It's okay. It's just we just start the presentation, so okay. It's just the first slide. Can you see it now? Yeah. Yes, we can see very clearly. Okay. Thì tôi mới yêu cầu Martin là chia sẻ cái màn hình về cái phần trình bày của ông để các anh chị có thể theo dõi một cách dễ dàng hơn. Và với mình xin phép là nói thêm một chút là các anh chị có thể nhìn sang cái thanh bên phải, nếu các anh chị thấy nó chiếm nhiều diện tích quá thì các anh chị có thể thu nhỏ nó lại ở cái nút dấu gạch dấu trừ ở góc trên bên trái ạ. Nếu các anh chị nào đang dùng trên máy tính thì sẽ có thể thấy được cái nút đấy, và thu nhỏ nó lại thì lúc ấy chỉ còn một cái avatar thôi, thì nó sẽ rất là tiện cho việc theo dõi, tại vì là slide này nó sẽ có một số hình ảnh ở phía bên phải. Mọi người có thể tự làm đấy. Okay, sorry about this. So so it's easy to copy all the natural effects which occur on a tooth, like I explained, and then also a very nice thing is that our glaze material, as well as the sculpture masses, they have a lot of fluorescence in it, because zircon as well as lithium disilicate have no natural fluorescence. Okay. So we get this with the glaze and the sculpture masses. Yes. Thì như chúng ta thấy vật liệu này có thể tái hiện lại được, cũng như là tái tạo lại được các cái cấu trúc như là độ trong, cũng như là các cái sắc độ hay là các cái hiệu ứng trên răng rất là giống như răng tự nhiên. Và ngoài ra thì các cái bột để làm bóng cũng như là các cái vật liệu tạo khối cũng có cái hiệu ứng fluorescent, là hiệu ứng hình quang khi chúng ta sử dụng. Bởi vì khi mà sử dụng các cái vật liệu như là vật liệu Zirconia hoặc là vật liệu lithium disilicate thì hầu như là nó không có được nhiều cái hiệu ứng fluorescent. Khi mà chúng ta ứng dụng các cái dạng vật liệu này lên trên bề mặt thì nó lại tái hiện được lại các cái hiệu ứng fluorescent, nên rất là đẹp. So here you can see a full anatomic implant anterior bridge, and you see how you can bring the white zirconia with the colors to life. Trên hình ảnh trên màn hình chúng ta có thể thấy là một cái cầu răng với cái phục hình nguyên khối Zirconia làm trên cái implant, và từ cái vật liệu mà nó có màu trắng như thế này chúng ta có thể thể hiện được các cái cấu trúc như màu nước rất đẹp.
So basically the system consists out of 4 different materials. Chúng ta We thấy have- cái hệ thống này nó có 4 cái loại vật liệu khác nhau. We have the shades. This is A, B, C, and D. They are to increase the chroma. Chúng ta có những cái vật liệu theo tông màu A, B, C, D để tăng các cái sắc độ màu theo tông màu này. We have 12 different stains, colors. Chúng ta có 12 màu stain với các cái màu chỉnh màu khác nhau. Then we have 4 different sculpture materials. Chúng ta có 4 cái vật liệu điêu khắc dạng tạo khối. And we have a fluor glaze and fluid. Chúng ta có bột làm bóng, có fluorescent tức là có huỳnh quang và cái dạng nước để pha. So here in this overview, you can see the different shades and stains and their effects. Some of them are of translucency. You want the light to go through. Others are of opacity. You want the light to reflect. And others are of fluorescence. And here you see the indication and the effects of each material in the system. Yes. Thì ở trên bảng này chúng ta thấy là các cái lựa chọn khác nhau cho các cái màu trong hệ thống nó cũng mang lại rất là nhiều hiệu ứng khác nhau. Chẳng hạn như là tạo ra các hiệu ứng translucent là tạo ra độ trong, hay là hiệu ứng tạo ra cái độ cản quang hơn như là opacity. Một số cái loại màu stain có thể tạo ra các hiệu ứng như là opaque hoặc là hiệu ứng huỳnh quang, fluorescent. Thì nhiều cái tùy chọn khác nhau của các cái loại vật liệu khác nhau trong hệ thống này thì nó sẽ tạo ra được rất là nhiều các hiệu ứng khác nhau giống như là trên nâng. So here you see a bridge where I did the individualization with the stains and shades. It's you can, as I said, it's universal application, so it means you can use it on zirconia, you can use it on lithium disilicate, and you can use it on metal ceramic, the stains and the glaze. Thì chúng ta thấy là trên màn hình là một cái cầu răng và nó cũng thể hiện được các cái phần tăng về sắc độ màu cũng như là tạo ra màu sắc của răng và các hiệu ứng khác. Thì đối với hệ thống liquid 3D của hệ thống sứ này thì cái ứng dụng của nó là ứng dụng được phổ biến, tức là cho tất cả các cái loại sứ khác nhau, có thể dùng cho Zirconia, có thể sử dụng cho lithium disilicate cũng như là có thể sử dụng cho sứ kim loại. Tất cả các dòng sứ đều có thể dùng được hết. So you can do a whole variety of things. You can increase the chroma. You can bring more brightening to the color. You can make all these special effects in the incisal area. So it's a whole variety of possibilities you have with the system. Tức là các cái tính năng của trong hệ thống của hệ thống 3D này là chúng ta có thể tái hiện lại được rất là nhiều thứ. Chẳng hạn như chúng ta có thể tăng sắc độ màu của răng, chúng ta có thể tái hiện những cái hiệu ứng trên men trong cũng như là tất cả các hiệu ứng khác trên men răng bằng những cái lựa chọn về màu sắc khác nhau trong hệ thống này. And the special thing about those stains, where you put it with your brush, it will stay there. It will not run away. This is the very special thing about this coloring system. Every little dot or line you draw, it will stay where you put it. Yes. Một trong những cái đặc điểm rất là hay của hệ thống này nữa, tức là khi chúng ta đặt các cái màu stain lên trên bề mặt thì nó không bị chảy đi mà nó nằm ngay ở vị trí đó luôn. Tức là khi chúng ta tạo các cái cấu trúc cũng như là các cái chi tiết giải phẫu ở trên bề mặt thì nó cũng sẽ yên vị tại đó mà nó không thay đổi trong quá trình mình thực hiện. So it's a very time saving and easy way of bringing a lot of life into your full anatomic crowns without big layering jobs and
just a bit staining, and then your crown will look like a natural tooth. Bằng cách như thế thì với chúng ta chỉ sử dụng những các cái thao tác rất là đơn giản như là tăng thêm các cái màu stain cũng như là tạo các cái cấu trúc khối trên bề mặt, thì nó có thể tái hiện được các cái cấu trúc trên cái hệ thống như răng tự nhiên, mà chúng ta không bị mất quá nhiều cái công sức, và nó rất là đơn giản để khi thực hiện các cái hiệu ứng này. So here you see the milled bridge, how it comes out of the milling machine after sintering, and then you see what you can achieve with a little bit shade and stains. You know, the difference. It's still the same bridge with color and without color. Chẳng hạn như đối với trường hợp này, chúng ta thấy là một cái cầu răng được cắt ra và được nung kết trở lại, thì nó có hình ảnh những góc bên trái của chúng ta. Nhưng mà khi chúng ta ứng dụng thêm các cái màu stain cũng như là các cái màu theo tông màu như thầy vừa mới hướng dẫn, thì chỉ với một cái thao tác đơn giản như vậy thôi, thì cái sự thay đổi về màu sắc từ một cái cầu răng vừa cắt ra và được nung kết xong cho đến cái sự thay đổi như bên hình bên trái, các cái hiệu ứng nó hoàn toàn khác và cái thẩm mỹ nó lên hơn được rất nhiều. So here you have an overview in the different parts of the 3D artistic system, the four shades A, B, C, D. Yeah. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy cái hệ thống của nó rõ ràng hơn, như là những các hình ảnh về cái tông màu theo 4 tông màu A, B, C, D. The 12 stains: white, ivory, gray, blue, violet, honey, red, brown, dark brown, olive pink, red and sky. Và hệ thống này chúng ta có 12 màu stain khác nhau, như là các cái tên gọi được thể hiện trên màn hình như white, ivory, gray, blue, violet, honey, red, brown, dark brown, olive pink và màu red. And then the sculpture material. Here I like to tell you the use of it. Some might be questioning what it's good for. This is actually when you do your staining and painting, and you go in the furnace and make a fixation firing. Then when you put a thin coat with the sculpture material on top of your staining, then it looks really three-dimensional. The color comes from the inside of the tooth. Yeah, it will imitate that all the special effects you draw, that they are inside of the tooth. That's why you put a thin coat of sculpture material above the tooth. Yes. Khi chúng ta dùng một cái loại màu nữa là màu sculpture, tức là cái màu điêu khắc, thì cái màu này nó có công dụng rất là hay. Sau khi mà chúng ta tạo được các cái phần tạo theo hiệu ứng tông màu, tăng sắc độ màu, chúng ta chỉnh màu răng xong các thứ, thì chúng ta đặt một cái lớp màu sculpture này, tức là màu điêu khắc, lên trên bề mặt của phục hình, thì các cái hiệu ứng giống như là nó đang nằm bên trong của răng, và nó sẽ tạo ra cái cấu trúc là giống như là răng thật, như là mình đang mô phỏng và mình đang tái hiện lại như là trên răng thật bên dưới cái màu mà điêu khắc này. Yeah. So for anterior teeth, I use the sculpture material. For posterior teeth, I don't use it. I just do the staining and glazing technique in the posterior region. In the anterior, I do staining and sculpture mask. Yeah. Thì kỹ thuật thầy sẽ ứng dụng là khi mà sử dụng đối với răng cửa thì thầy sẽ dùng màu stain, sau đó là thầy sẽ dùng màu sculpture, thì nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng và thẩm mỹ rất là tốt. Nhưng mà đối với vùng răng trong thì thầy chỉ có dùng là màu stain, và sau đó thì thầy làm bóng và hoàn tất. Vì trong cái hiệu ứng vùng răng trong thì thầy không cần quá nhiều cái tính thẩm mỹ. But you don't have to use the sculpture. I mean, you can make a very nice crown just with the staining technique, using shades, stains, and glaze. This will make you a very nice crown. If you want to go one step more and make it three-dimensional, a little more like a real layered bridge, then you can use the sculpture material. Yes. Thì tất nhiên là khi chúng ta dùng các cái màu theo sắc độ tông màu, các màu stain,
và sau đó chúng ta sẽ làm bóng, thì bản thân cái răng nó cũng đã tạo ra cái hiệu quả về thẩm mỹ rất là đẹp. Tuy nhiên là chúng ta dùng thêm một ít màu sculpture nữa thì cái chiều sâu của răng nó sẽ tăng lên rất là nhiều và nó làm cho thẩm mỹ của mình nó đẹp hơn. So here I like to show you on which part of the tooth, which color I use. Ở đây thì ổng sẽ hướng dẫn cho chúng ta là cái màu nào chúng ta sẽ dùng trên khu vực nào ở trên răng. So to increase the chroma in the cervical region, I use the shades. Để tăng sắc độ màu cho các cái màu ở cái vùng cổ răng thì tôi sẽ sử dụng cái màu là màu theo tông A. If you want like a white, a bright line, yeah, then you can use a white. Khi chúng ta muốn tạo ra các cái đường mà nó có cái cấu trúc màu trắng thì chúng ta sẽ dùng cái stent màu trắng, chẳng hạn như những cái đường băng ngang qua cái vùng cổ. This will imitate an opal or an opaque effect. It will reflect the light, the white color. Thì với màu white này nó sẽ tạo ra các cái hiệu ứng bóng mờ, tức là các cái hiệu ứng này là hiệu ứng halo, nó sẽ giúp cho mình nó sẽ làm tương phản cái màu sắc lại để tạo ra cái màu sắc tương phản. Also to increase the chroma, you can use honey. Và một cái màu nữa cũng để giúp tăng sắc độ màu của răng, đó chính là màu honey, là màu mật ong. If you want discoloration in the incisal area, like some orange, the red brown works very nice. Yes. Và cũng như là ở những cái vùng cạnh cắn, và chúng ta có thể sử dụng các cái màu red brown để tăng các màu ở này để cho cái cạnh cắn nó có vẻ hơi cam hơn một chút. If you want to increase the translucency, then violet is a very nice color. Nếu chúng ta muốn tăng thêm cái độ trong của cái vùng cạnh cắn thì một trong những màu mà nó rất là đẹp đó chính là màu violet. If you want like windows, very translucent areas, then you use the blue. Nếu như mà chúng ta muốn tạo ra các cái hiệu ứng mà vùng cạnh cắn nó có những cái khoảng trong như là kính vậy, window á, thì chúng ta sẽ sử dụng các màu xen của màu blue là màu xanh dương. And if you want to imitate mamelons, then you use the ivory. Nếu chúng ta muốn mô phỏng lại các cái mamelon, tức là các cái thùy nhỏ trên các vùng cạnh cắn của răng, thì chúng ta sẽ dùng các cái màu ivory, tức là màu ngà. The posterior tooth, it's also with 5 different colors. You can achieve a lot of natural effects. Again, use shade to increase the chroma in the cervical region. Yes. Thì chúng ta thấy là đối với vùng răng sau, tức là những vùng răng cối, thì chúng ta có 5 màu để có thể sử dụng trong các cái trường hợp trong vùng răng cối. Đó là màu theo tông màu để mình dùng ở vùng cổ răng. Increase the translucency with blue or violet. Chúng ta có thể tăng cái độ trong của trên cái vùng men bằng màu blue hoặc là màu violet, tức là màu tím. Then the deepest parts of the fossa, you can use orange. Những cái vùng sâu ở vùng trũng và rãnh của mặt nhai của răng, chúng ta có thể sử dụng màu sand orange là màu cam. A little bit of brown if you want. Và có thể dùng thêm một ít màu nâu, tức là màu brown ở những cái vùng trũng rãnh nếu mà mình thích. And on the highest parts of the occlusion, on the cusp, you can use white. Và những cái gờ cao ở cái phần múi răng á, chúng ta có thể dùng cái màu white để nó nổi bật cái múi lên. One important thing, very important thing, is the different temperatures for the different materials. Một điều cũng rất quan trọng đó là chúng ta phải lưu ý đến cái sự khác biệt về nhiệt độ khi mà chúng ta dùng với các cái vật liệu khác nhau.
So zirconia, full anatomic zirconia takes a lot of temperature. So here we do our color fixation at 800 Celsius. Yes. Thì đối với vật liệu là Zirconia là vật liệu cần cái nhiệt độ khá cao, nên là khi mà chúng ta nướng cho các cái chương trình cho xứ Zirconia với bột màu stain này thì chúng ta sẽ nướng ở 800 độ C. So if you do just the staining technique, which means you apply the colors and do your color fixation firing at 800, and then after that you apply the glaze, the fluor glaze, then you would fire this at 790. Yeah. Thì sau khi chúng ta nướng để chỉnh sửa màu trên Zirconia thì tiếp theo chúng ta sẽ nướng bóng trên cái phục hình Zirconia, thì nhiệt độ chúng ta lúc này sẽ hạ xuống một chút, tức là 790 độ C. For lithium disilicate, you have to use a lower temperature. We do the color fixation firing at 755 for lithium disilicate. Đối với lithium disilicate thì chúng ta sẽ nướng ở nhiệt độ thấp hơn, tức là 755 độ C. Và khi chúng ta nướng bóng thì nó sẽ là 750 độ C. And if you use the 3D sculpture masses, doesn't matter if you use them on zirconia or lithium disilicate, then please fire them at 750. Và khi mà chúng ta dùng với cái bột màu tạo khối điêu khắc, tức là màu sculpture mask, là cái màu mà mình phủ lên trên cái bề mặt của tạo hiệu ứng men á, thì cho dù là mình dùng với cái vật liệu nào đi nữa thì chúng ta cũng chỉ nướng ở 745 độ C thôi. And the sculpture masses, if you use them as a repair material, for example, if you have to add a contact point or close a little gap interdental, then you just use them together with the glaze in one firing. Yes. Thì chúng ta thấy là khi chúng ta có thể muốn chỉnh sửa một số các cái phần mà trên răng, chẳng hạn như là chúng ta bị các cái bọt khí, hoặc là chúng ta muốn chỉnh cái điểm tiếp xúc chẳng hạn, thì chúng ta có thể sử dụng cái bột sculpture matte này và chúng ta dùng với cái bột bóng luôn, và chúng ta sẽ sử dụng trong một lần nướng luôn, là vừa nướng bóng mà vừa để chỉnh sửa luôn những phần như điểm tiếp xúc hoặc là những cái bọt khí như thế. And if you use competitor materials for the stains and the glaze, we recommend to go 10 degrees Celsius lower than the competitor company is suggesting for their material. So just lower the temperature about 10 degrees, and you can use our stains and glaze for all types of ceramic. Khi chúng ta sử dụng cái bột stain cũng như bột bóng cho các cái loại sứ khác nhau, thì đối với hệ thống này khi chúng ta sử dụng thì nó dùng được cho tất cả các cái hệ thống sứ khác nhau, nhưng mà chúng ta cũng phải nên xem xét về cái phần nhiệt độ, tức là nếu mà nhiệt độ của nhà sản xuất của hệ thống sứ đó đưa ra thì chúng ta sẽ nướng stain và clay của hệ thống artistic này thấp hơn 10 độ so với cái nhiệt độ mà nhà sản xuất đưa ra với loại sứ đó. So it's really a material which can be used universal in everyday working procedure in your laboratory. Thì chúng ta có thể thấy là hệ thống này được dùng hầu như là được chỉ định rộng khắp cho tất cả các loại sứ khác nhau trong labo mà chúng ta sử dụng. Nên là nghĩa là tất cả các loại sứ mình đều dùng được với hệ thống stain này hết. And what I really like is when I do my glazing and I see, oh, I'm missing a little bit of a contact point, or here I have to add a little bit, then I can do this with the sculpture material and do it together with the glazing in one firing, and it's done. So I save myself a lot of time. Và khi chúng ta kết thúc một cái phục hình, tự nhiên mình phát hiện ra là mình cần phải chỉnh thêm điểm tiếp xúc hoặc là một số cái chỉnh sửa nhỏ nữa, thì chúng ta có thể là chúng ta có thể dùng bột bóng cũng như là cái bột sculpture matte này, và chúng ta dùng cùng một lúc và mình nướng cùng một lúc, thì như vậy mình sẽ tiết kiệm được thời gian
và mình lại chỉnh được những cái phần thiếu sót trong cái quá trình mà mình nướng lần cuối đó, thì nó sẽ rất là tiện lợi cho mình. So here you see how the sculpture material is applied over the stained and fired colors. Yeah. Trên hình ảnh này chúng ta thấy là cái cách mà cái bột sculpture mask, tức là cái bột điêu khắc tạo khối á, nó sẽ được phủ lên trên phía cái phần bột mà stain mình đã sử dụng ở cái lần nướng trước đó rồi. The sculpture material is ready to use. Yeah? It's from the consistency. It's like similar to a composite. Yeah? Yeah. You can modulate it with a brush, and it will stay where you put it, and you can really, with your brush, you can design it, and it's ready to use out of the jar. Thì chúng ta thấy là nhà sản xuất họ đã chế tạo ra cái bột sculpture mask này, nó ở trạng thái là chúng ta mở ra là chúng ta có thể sử dụng được liền. Thì chúng ta sẽ sử dụng các cái dụng cụ để lấy cái bột này ra và mình sử dụng ngay, chứ không cần phải pha. Yeah, and so also you have like the 4 different sculpture masses. For example, if your staining is very good and you want it strong, then use the clear and in some parts a little bit in sisal. So what you painted will look through the sculpture clear very good. Yes. Thì chúng ta thấy cái bột sculpture mask này, tức là cái bột điêu khắc tạo khối á, nó có 4 loại khác nhau. Nó có màu clear, màu incisal, màu oval và màu active blue. Thì trong những trường hợp ta sẽ cân nhắc mình sẽ muốn tạo cho cái răng nó có cái độ trong hơn, thì chúng ta sẽ dùng màu clear, hoặc là mình sử dụng thêm màu men trong các trường hợp mình muốn điều chỉnh về cái màu sắc của men răng. If you want a little bit more opal effect in the mesial, distal region, and maybe a halo effect on the incisal edge, then use the opal. Đối với màu opal thì chúng ta có thể sử dụng để tạo ra các cái hiệu ứng tương phản ở vùng phía gần và phía xa của trên cái cấu trúc men, hoặc là chúng ta có thể tạo ra các hiệu ứng halo, tức là các hiệu ứng bóng mờ. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái màu sculpture opal này để tái hiện những cái hiệu ứng đó. And if you want to imitate strong translucency, like a blue translucency, then use the Arctic blue. Nếu khi chúng ta muốn tạo ra hiệu ứng men nó trong hơn nữa, thì chúng ta có thể sử dụng cái màu Arctic blue, tức là màu men xanh tông lạnh đó, thì nó sẽ giúp tăng thêm cái phần độ trong của cái vùng cạnh cắn. And it really, it's enough to put a thin coat of this sculpture mask over the tooth. A thin coat, maybe 0.2 millimeters. Just a thin coat is enough to get the 3-dimensional effect. Yes. Thì khi chúng ta sử dụng cái loại sculpture mask này đó, thì chúng ta chỉ cần phủ một lớp khá mỏng thôi, nó chỉ còn khoảng 0,2 mm, thì chúng ta có thể tái hiện được cái cấu trúc của răng theo không gian 3 chiều. And I see now that somebody is drawing on my the red lines. It just showed the name, and now I have like red lines on my picture. Can you see this on my presentation? I can see. So I have to fix it. I had this problem last time with Zoom. You know, some people can draw into my presentation. Oh. You see the red lines? I see. I can see. It just showed a name and then the red lines. I don't know how to make them disappear. I have to turn off your share screen now, and you have to share. I just continue. Yeah, I think we just continue. Maybe something. Yeah. Now you can share your screen again. Okay, super. Put this away. Hey, go away. I'll put them down here. Okay, so this is again the shows you how to use the sculpture mask. Sorry, have you shared your screen? Oh, I have to. Yeah, you have to share it again. Yeah.
Just Please share your screen again. Yep, let me see. And the red light will disappear. Yeah, I have to. Where did it zoom? Oh man. Just the bar is gone now where I could click. This is the problem. Minimieren, Video verlassen. Okay. Good. Can you see my screen again? Yep. Yes, we can see. Okay, so we continue. Chúng ta tiếp tục có một cái trục trặc về kỹ thuật nho nhỏ các anh chị ha. Thì thầy tắt và thầy mở lại cái màn hình và các anh chị có thể tiếp tục theo dõi. Mình xin nhắc anh chị là cũng các tính năng khác ở Zoom mình không nghịch ngợm cái gì nữa nhá. Tại vì nãy có một anh chị nào là vẽ lên màn hình thầy. Yeah. Okay, so here you see how you can modulate the sculpture material. Yeah, with a brush you can make the macro structures and microstructures. So it really stays where you put it, and it's by the consistency it's like composite. Yeah. Thì chúng ta thấy khi mà mình sử dụng các cái vật liệu sculpture, tức là vật liệu điêu khắc tạo khối á, thì chúng ta sẽ tái hiện được các cái cấu trúc trên các cái bề mặt, các cái vân cũng như là các cái chi tiết giải phẫu trên bề mặt men. Yeah. Again, I mean, you don't have to use it. I mean, there's two ways, two techniques in order to finish your full anatomic crown. There's the pure stain and glaze technique, and then there's the glaze, the stain and sculpture material technique. So you have two options of finishing your full anatomic crown. Chúng ta có hai kỹ thuật để hoàn tất một cái phục hình nguyên khối. Đầu tiên là chúng ta dùng như trước giờ là chúng ta sẽ dùng các cái màu stain và các cái màu để tăng sắc độ màu, và sau đó chúng ta sẽ dùng cái bột bóng để làm bóng răng. Thì trước giờ chúng ta cũng hay dùng cái loại đó. Thứ hai là hiện nay chúng ta có thể dùng màu stain, sau đó chúng ta sẽ dùng màu bột bóng và màu sculpture matte là cái màu tạo khối để điêu khắc á. Nó sẽ giúp cho cái thẩm mỹ nó tốt hơn rất là nhiều. Thì chúng ta có hai kỹ thuật làm như vậy. Yeah. As I said, in the anterior region, I'm using the sculpture mask. In the posterior region, there is no aesthetic reason for using it, in my opinion. Yeah. Theo quan điểm của tôi thì nếu mà chúng tôi dùng cái màu sculpture matte này là cái màu tạo thẩm mỹ ở vùng răng hàm, trong khi là cái vùng răng hàm thì cái tính thẩm mỹ nó không cần đòi hỏi quá cao, thì theo quan điểm của tôi thì tôi sẽ không có dùng nhiều cái màu sculpture matte này ở vùng bên sau. Here you see step by step how the staining is done, and then the applying of the sculpture layering, and then the finished crown. And so the effects come nice softly from the inside, so it imitates very good a layered crown. Ở trên hình thì chúng ta có thể thấy là các bước khi chúng ta sử dụng các cái hiệu ứng bột màu này. Thì đầu tiên là chúng ta dùng các cái màu stain cũng như là màu để chỉnh về theo tông màu shade. Thì sau khi hoàn tất stain và shade thì chúng ta sẽ dùng các cái màu để đắp lên một cái lớp tạo ra cái cấu trúc về điêu khắc. Thì bằng cách đó thì nó sẽ làm tạo ra các hiệu ứng là các màu stain nó giống như nó nằm ở inside, là bên trong của răng, thì nó trông rất là tự nhiên và giống như là trên răng thật, tức là nó nằm hẳn từ bên trong nó hắt ra ngoài. Thì sau khi mình nướng bóng xong mình thấy là cái răng nó rất là tự nhiên và nó rất là đẹp. So here you see the fluorescence. As I said, natural, normally lithium disilicate as well as zirconia has no natural fluorescence. On the right picture with the big implant bridge all on 4, you can see one half is with our material and the other half is just the milled bridge. So
there's no natural fluorescence in zirconia, so you have to add it with the glaze, with the fluor glaze and sculpture masses. Chúng ta thấy với bức hình của bên trái là một cái cầu răng. Thì như tôi đã đề cập, thì với các vật liệu thuần chất từ Zirconia hay là các vật liệu từ lithium disilicate thì các cái tính năng về các cái hiệu ứng hình quang, tức là fluorescence, nó không hề có. Cho nên là trên bức hình chúng ta có thể thấy là một cái cầu răng, một nửa phía sau á, là họ không có dùng cái hiệu ứng của các cái bột màu artistic này lên, và những răng phía trước là họ có dùng cái hệ thống màu glaze và cái hệ thống màu sculpture matte là lên trên cái vùng các cái răng. Thì chúng ta thấy được cái sự khác biệt về hiệu ứng hình quang khi có sử dụng cái bột glaze cũng như là sculpture matte của hệ thống này, thì nó tạo ra một cái hiệu ứng hình quang khác biệt hoàn toàn. And on the far left, you see the whole kit, the whole system, and you see how some colors and masses have fluorescence and others don't have it. The ones which don't have it, we want them to be translucent, like blue, violet, yeah, then red and pink. They should not be of fluorescence, yeah, because they should be translucent. And others, we want to have a lot of fluorescence. So really, for all effects, each color is designed specially. Chúng ta thấy là đối với bức hình ở bên trái thì cho chúng ta thấy toàn bộ các hệ thống của màu Vision 3D Artistic. Thì mình quan sát sẽ thấy là một số cái bột màu nó sẽ có các hiệu ứng hình quang, trong khi một số khác thì lại không có hiệu ứng hình quang, vì nó được chế tạo cho với những cái mục đích chuyên biệt khác nhau. Đối với những cái màu không cần phải có hình quang như là những cái màu blue hoặc là những cái màu red hoặc là màu pink, thì những cái màu đó thì họ cần cái độ trong nhiều hơn cũng như là các hiệu ứng khác nhiều hơn. Thì đối với mỗi cái bột màu khác nhau, loại màu khác nhau, thì chúng ta sẽ sử dụng cho các cái mục đích khác nhau, là có hình quang hoặc không có hình quang. So of course you can also mix the colors. Yeah, they're all compatible with each other. So here you see when your crown is when you need more brightness in your crown, then mix honey, ivory, and white together and apply it, and then your crown will appear brighter. So when the doctor sends you back to work and says, well, I need more brightness, it looks too dark, then with the colors you can still adjust. You don't have to redo the thing new. You can, with the colors, you can really change the brightness, the chroma, and the translucency. Tức là ở đây chúng ta có thể trộn các cái màu sắc của trong hệ thống màu artistic với nhau. Ở đây thì tùy theo cái yêu cầu của bác sĩ về, thứ nhất là cái độ sáng của răng, thì chúng ta có thể sử dụng các màu white để tăng cường độ sáng của răng, cũng như cho các một số trường hợp chúng ta có thể tăng được các cái sắc độ màu của răng cũng như tăng được cái độ trong của răng, thì mình sẽ sử dụng linh hoạt các cái màu sen cũng như là các màu trong hệ thống khác nhau để đáp ứng được cái yêu cầu của phía lâm sàng. Also, when you want to have more translucency, stronger translucency, then you can mix those three colors together and increase the translucency. Và trong các trường hợp chúng ta đều yêu cầu phải có độ trong nhiều hơn và tăng cái độ trong nhiều hơn, chúng ta có thể sử dụng các cái pha trộn của các hỗn hợp, các cái bột như là blue, violet hoặc màu gray để cho nó có cái độ về xám nó mạnh hơn, thì nó tạo ra hiệu ứng cái màu trong trên bề mặt của răng tốt hơn. Yeah. If you want to increase the chroma more than with the normal A, B, C, D shade, then you can also mix a little bit of brown or honey or pink in it, so to get a richer chromatic appearance. Trong các trường hợp chúng ta muốn tăng cái sắc độ màu nó nhiều hơn so với các cái màu như theo tông A, B, C, D, thì lúc đó chúng ta có thể linh hoạt pha trộn các màu như màu brown, màu honey, màu pink vào trong cái màu theo tông màu để nó tạo ra các cái sắc độ màu của màu sắc
được tốt hơn và mạnh hơn. Yeah. So if you need a special color which is not in the kit, then you can always mix it, you know. So you're really flexible. Trong các trường hợp thì chúng ta thấy là ngoài những cái màu có sẵn ở bên trong hệ thống màu, chúng ta có thể trộn lại với nhau để chúng ta có tạo ra các hiệu ứng màu mới để đáp ứng được cái màu sắc mà mình mong muốn. Yeah. Then we have a special Gingiva kit. This is for laboratories which do a lot of implant bridges, like all on four, and which have to restore a lot of the red aesthetics. So this is a special kit you can purchase next to the regular kit if you need it. Thì một trong các cái bộ màu artistic ở đây là màu artistic cho nướu răng, là cái bộ màu mà chúng ta có thể kết hợp với các bộ artistic vừa rồi chúng ta học, thì nó sẽ tạo ra các cái màu sắc của nướu. Thì trong hiện nay các cái trường hợp mà làm các cái phục hình như là oral form hay là các cái phục hình về implant, thì cái thẩm mỹ về nướu nó cũng rất là quan trọng. Thì với cái hệ thống artistic gingiva này, nó sẽ giúp chỉnh các cái màu sắc của nướu răng rất là thẩm mỹ. So here you see the artistic Gingiva kit. It contains out of 8 colors: soft pink, pink, rosé, rubin, cherry, carabine, purple, and Brazil, and of 4 sculpture masses. Yeah. Với cái hệ thống màu chỉnh màu artistic màu nướu này, chúng ta sẽ có 8 cái màu để chỉnh cho màu nướu. Thì ở đây nó trên màn hình chúng ta có thể thấy là nó có nhiều màu khác nhau, như màu soft pink tức là màu hồng nhạt, màu pink, màu rose theo hoa hồng, màu ngọc hồng ngọc là rubin, màu đỏ anh đào cherry, hoặc là màu theo người Caribe, hoặc là màu đỏ tía, hoặc là màu theo người Brazil. Thì đó là 8 cái màu mà để chỉnh các cái màu sắc của nướu răng. Ngoài ra chúng ta có thêm 4 màu để chỉnh màu sắc của nướu răng theo cái dạng là tạo khối để điêu khắc ở trên cái bề mặt. Đó là những các cái màu trên màn hình. Yeah. And again, the combination with the stains, with the stains and the sculpture masses will allow you to create a really lively gingiva. Và sự kết hợp giữa các màu stain cũng như là các cái màu tạo khối điêu khắc để giúp cho cái hệ thống này nó tạo cho cái nướu răng nó trở nên có cái thẩm mỹ tốt hơn rất nhiều. On our homepage as well as on our YouTube site, you can find 2 special videos. One shows you how to do a single crown with the pure staining and glazing technique, and the other video will show you how to do a big implant case with the white and the red aesthetic. Yeah. Thì trên cái homepage, tức là cái trang chủ của Wohlwend cũng như là trên YouTube, thì cũng đã đăng tải các cái video về các cái kỹ thuật chúng ta dùng màu stain, cũng như là chúng ta dùng các cái màu tạo hiệu ứng, cũng như là các cái trường hợp mà một cái cầu implant rất là lớn để chỉnh các cái màu sắc của nướu răng. Thì các anh chị có thể tham khảo trên cái trang chủ của hãng Wohlwend cũng như là trên Facebook để tìm hiểu thêm về kỹ thuật này. Mm-hmm. So here it's similar. I do my painting job on the teeth as well as on the gingiva, and then I go into the furnace and make a color fixation firing. Thì chúng ta thấy là các bước thầy làm ở trên đây là thầy dùng các cái màu stain cho cái vùng nướu răng, như là trên cái màn hình chúng ta có thể thấy các cái màu sắc được đặt lên các cái vùng nướu của phục hình, và sau đó sẽ nướng vào cái chương trình fixation là chương trình chỉnh màu. Yeah. And then after that I apply the different sculpture masses for the tooth as well as for the gingiva. Yeah. So as you see here, we have 4
Some are more light color like magnolia, and others are very strong in red color like dark red. And so with the combination of the stains and the sculpture masses, you create aesthetic appearance. Sau khi chỉnh màu trên phục hình bằng màu stain thì thầy tiếp tục dùng các cái màu để tạo hiệu ứng tạo khối, để tạo các cái cấu trúc trên bề mặt bằng cách là màu sculpture mask. Thì ngay cả những cái sculpture mask thầy sử dụng trên cái răng cũng như là sculpture mask thầy dùng trên cái vùng nướu răng như là màu magnolia. Magnolia là giống như cái màu của hoa mộc lan á. Còn thầy có thể dùng các màu như màu dark để cũng là dạng sculpture mask để phủ lên trên các cái vùng nướu răng. Thì sau khi mà hoàn tất phục hình thì mình có thể thấy là cái thẩm mỹ nó rất là đẹp như răng thật. Yeah, and then you come to a very nice result, which looks like a layered bridge, and you know, it's done by CAD/CAM, full anatomic, and just a little refinement, and yeah, you get a really beautiful result. Thì chúng ta thấy cái kết quả sau khi mình nướng xong á, thì mình cứ tưởng tượng giống như là mình sử dụng các cái vật liệu đắp để nó mới ra thẩm mỹ như vậy. Nhưng thực chất ra đây là cái phần mà sau khi mà kết cam của Zirconia, và chúng ta chỉ sử dụng các cái vật liệu màu stain cũng như màu tạo khối để tạo lên các bề mặt. Thì các hiệu ứng nó tạo ra nó rất là đẹp mà chúng ta không phải mất quá nhiều cái công sức bằng cái hệ thống màu artistic này. Yeah, so here again, you see the two kits we are offering. The basic kit, the Vision 3D Artistic Kit with 4 shades, 12 stains, 4 sculpture masses, and yeah, it's for universal application. Just do not use big amounts of the sculpture material on metal ceramic because of the different CTE. Just little corrections, you can use it on metal ceramics. Otherwise, the stains and glaze you can use for any type of material. No? Chúng ta thấy là hệ thống này nó sẽ có hai cái bộ kit khác nhau, là bộ kit Vision 3D Artistic và bộ kit cho màu nướu là Vision 3D Artistic Gingiva. Đối với bộ sứ Vision 3D Artistic thì chúng ta như đã biết là mình sẽ có 4 màu theo tông màu, 12 màu stain màu và 4 màu tạo khối để điêu khắc. Thì một trong những cái ưu điểm lớn của hệ thống Vision 3D Artistic là nó có thể dùng cho tất cả các cái loại sứ hiện nay mà các anh chị đang dùng trong labo, tức là loại sứ nào cũng dùng với cái bột Artistic này được hết. Và chỉ có một cái lưu ý nhỏ là trong khi chúng ta sử dụng cái bột stain này á lên trên cái hệ thống sứ kim loại thì mình phải lưu ý là mình dùng một cái lượng rất là nhỏ, đặc biệt là dùng cái phần mà sculpture mask á, là để chỉnh những cái vòng như điểm tiếp xúc hoặc là những cái vùng chỉnh nhỏ thôi, chứ không được dùng cái lượng nó quá lớn, bởi vì cái hệ số nhỡ nhiệt là cái CTA của kim loại nó khác biệt so với cái bột vật liệu này. And then on the other side, you see the Vision 3D Artistic Gingiva Kit, and there's one interesting difference between the normal kit and the Gingiva Kit. The Gingiva Kit has a non-fluorescent glaze, and also the sculpture materials are non-fluorescent. And this is because gingiva, natural gingiva, has no fluorescence. Only the white part, the tooth itself has fluorescence, but not the gingiva. This is why we're using a non-fluorescent glaze and sculpture material for the Gingiva Kit. Yes. Tiếp theo thì thầy sẽ nói về cái phần cái bộ sứ cho màu nướu, tức là Vision 3D Artistic Gingiva. Bộ sứ Gingiva này thì nó cũng có các cái màu sắc như là đã giới thiệu. Một cái điểm đặc biệt lưu ý ở đây thì như chúng ta thấy ở trên nướu tự nhiên thì nó cũng không hề có hiệu ứng fluorescent, tức là nó không hề phát huỳnh quang. Thì chính vì vậy mà khi họ chế tạo ra hệ thống này thì họ cũng chế tạo ra các cái loại vật liệu mà nó không có cái hiệu ứng huỳnh quang. Cho nên là các cái vật liệu của màu nướu nó sẽ không có huỳnh quang. Đó là một cái đặc điểm cần lưu ý. Cũng như là cái bột bóng mà để phết lên trên cái bề mặt của phần nướu á, thì nó cũng không được có huỳnh quang luôn, vì là nướu thật của bệnh nhân á, không có phát huỳnh quang.
Yeah, so this will end up my presentation. Thank you for your attention. And now we will do a live presentation of adding the stains on a anterior tooth. Yes. Thì slide cuối này chúng ta thấy một điểm thú vị là thầy nói là cảm ơn vì sự quan tâm của các bạn, là thầy dịch qua tiếng Việt luôn. Và cái slide này là cái slide cuối cùng để kết thúc phần trình bày về lý thuyết của thầy trong buổi hội thảo online hôm nay. Phần tiếp theo thì thầy sẽ thực hiện cho chúng ta qua cái camera, tức là live, về các cái phục hình thực tế. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi phần 2, tức là cái phần mà thầy sử dụng các cái hiệu ứng bột màu artist này thực tế trên thực tế trên các cái răng như thế nào. Thì các anh chị vui lòng theo dõi tiếp nhé. Yeah, maybe. Yeah, can you switch to your demonstration camera? Yeah, maybe we can use. Maybe we can use the time to make some questions and answering. Now? Because now maybe your audience has some questions in mind. Okay. Yeah. Okay. So như vậy là bây giờ chúng ta sẽ đến cái phần hỏi đáp với cả thầy. Thì hiện tại là có hai cách, một là các anh chị có thể chat thẳng với khung, hai là có thể giơ tay lên để được hỏi đáp trực tiếp với thầy Luận. Nếu mà có ai có câu hỏi gì thì có thể là hỏi ngay bây giờ. Có ai có câu hỏi gì không ạ? So Martin, you need around 10 minutes to prepare for your hands-on demonstration, or you? Well, I can switch over right away. I just wondering if anyone has questions, so we could answer the questions. Yeah. Tức là nếu mà thầy có thể là bắt đầu là thực hiện luôn cái phần demonstration, tức là cái phần minh họa trên cái răng thực tế cho các anh chị ngay bây giờ. Tuy nhiên là thầy nói là sau một cái phần lý thuyết vậy có thể là các anh chị có một số câu hỏi nào đó mình có thể hỏi được liền, thì các anh chị có thể hỏi ngay bây giờ. Thì sau cái phần các anh chị hỏi thì thầy sẽ tiếp tục làm cái phần hands-on luôn và quay qua camera của thầy cho mọi người xem. Thì nếu vậy thì bây giờ các anh chị có thể đặt các cái câu hỏi. Vâng, đợi chị Thảo có thể đợi em chút ạ. Chị có thể bật mic lên ạ. I think Ms. Tao, I think you have to, the microphone. Yeah. Good afternoon. Good afternoon. Yeah. Vui lòng dịch giúp chị là chị có hai câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất đó là về cái vấn đề là sau khi mà nướng láng thì trên cái bề mặt của cái chất nướng láng nó có những cái bọt khí nhỏ. Thì xin thầy cho biết là cái nguyên nhân vì sao nó bị như vậy. Dạ. Còn câu hỏi thứ hai của chị là cái lời khuyên của thầy như thế nào về cái vấn đề mà khi mình trộn nhiều cái màu sắc với nhau. Xin thầy cho cái lời khuyên về cái việc làm đó. Cảm ơn anh Thị. Dear Mr. Martin, our attendees have two questions. The first question referring to the glaze. So after glaze, on the surface of the restoration often have some small purple. So what can be the reason to create a small purple after we glaze? First question. So you can have some hint or some advice so that's it. So the question is that after glazing, there would be small bubbles on the surface. Yes. Okay. Wow. I think this could be maybe that the holding time was not long enough. You should really in your furnace do 1 minute of holding time at the end temperature. So it's a very fine glass. It's hydrothermalic, very fine milled glass. But of course, it needs some time to really make a nice even glaze. So you should not undergo 1 minute of holding time in the furnace. Yes. So this would be, and use vacuum. Use vacuum with Vision Artistic. Okay.
Thì câu trả lời của thầy á. One very important thing, the glaze material as well as the stains should not come in contact with water. So if your brush is very wet, dry it on a piece of tissue. Do not mix the glaze with water. Always use the fluid. Okay. Thì để trả lời câu hỏi thứ nhất của chị Thảo đặt ra là cái việc lý do tại sao có những cái bọt nhỏ sau khi mà mình nướng bóng, thì thầy nói có hai cái yếu tố nó liên quan là cái nhiệt độ cũng như là cái thời gian giữ trong quá trình mình làm bóng. Thì đối với xứ artistic thì chúng ta làm nướng của nó là chúng ta cần phải có vacuum là cái thứ nhất. Thứ hai là khi mà chúng ta không đủ thời gian giữ á, bởi vì cái bột này á nó sẽ có cái tuy là nó rất là mịn nhưng nó cần một cái thời gian để nó có thể tan chảy ra thành một cái lớp đồng đều lên trên cái bề mặt. Và như vậy thì khi mà chúng ta thời gian giữ nó không đủ hoặc nhiệt độ không đủ thì nó sẽ không làm tan chảy cái phần này nó một cách đồng đều lên trên bề mặt, thì nó hay tạo ra những cái bọt nhỏ khi mà chúng ta là nướng bóng xong, là cái lý do thứ nhất. Lý do thứ hai nữa là đối với cái bột bóng của mình á, thì cái bản thân của nó là nó đã được pha với lại một cái dạng cái dung dịch chuyên biệt của nó. Nếu mà chúng ta cho nó bị lẫn vào nước một cách vô tình, chẳng hạn như là trên cái cọ của mình nó đã thấm nước rồi mà mình lại dùng bột bóng nữa, thì cái nước này nó sẽ đi vào trong cái bột bóng đó, và như vậy thì nó sẽ làm tạo ra bọt khí. Và vậy một cái lý do là mình không được dùng cọ ướt, và thứ hai là chỉ được sử dụng là cái dung môi mà người ta chuyên dụng cho bột bóng này thôi. Đó là để trả lời câu hỏi thứ nhất. Also, what's very important, when you take your crown or bridge, make sure it's really clean. Before you apply the stains and the glaze, the best is to have a steam cleaner. This I always recommend. I mean, you can buy those little steam cleaners where you fill in distilled water in an electronic store. They're not very expensive. And steam clean your bridge. Make sure it's dry. It should be really dry before you apply stains or glaze. And then you shouldn't have any problems. Và một cái lưu ý nữa để chúng ta tránh việc tạo các cái bọt nhỏ trên bề mặt sau khi nướng bóng nữa là cái bề mặt của phục hình. Thì trước khi mình nướng bóng mình phải làm sạch trên bề mặt, và mình phải dùng cái steam clean là cái xịt hơi nóng để nó sạch hết cái bề mặt của đó. Sau đó thì mình phải để khô, mình làm cho bề mặt nó khô và mình bắt đầu mới đặt các lớp stain và clay lên trên bề mặt, thì nó mới không bị các cái trường hợp mà có những cái bọt nhỏ như thế. Thì các anh chị lưu ý. And please do not touch the clean crown with your fingers, because your skin has a fat and an acid, and then when you touch it, it can cause also gas in the furnace, in the heat, when it burns away. So really keep it clean. Do not touch it with your fingers. Make it dry, and then work really clean and apply your glaze and stains without touching the crowns with your fingers. Yeah, thank you. Because the acid and the grease can also cause bubbles when it burns away in the furnace. Yeah. So referring to the holding time, how long for the holding time, and also the vacuum, how much vacuum for this case? Well, usually all the data is written in the manual. The holding time is always 1 minute. Yeah. 1 minute holding time on end temperature, and the vacuum, normal vacuum, which you use for all your other firings. Yeah. And like 2 minutes drying time. I mean, you will find all the information on our homepage. It says the firing parameters. So you mean the vacuum is like used for denting firing? Yeah. Okay. Yep, the same. Thì
để làm rõ thêm nữa thì chúng ta sẽ thấy là cái thời gian mà holding time là thời gian giữ á, của nhiệt độ lời cao nhất á, nó có thể là 1 phút hoặc là nó có thể là 2 phút theo cái bản hướng dẫn mà trong cái trang chủ của hãng đưa ra, thì mình sẽ tham khảo đó và mình tuân thủ theo cái thời gian giữ đó. Thứ hai nữa là cái vacuum, thì cái vacuum này là giống như là vacuum nướng dentin, thì chúng ta phải có đủ vacuum như là nướng dentin như các anh chị nhé. Ok. So the second question referring to the missing. So when we missing so many material, so what is your advice when we mix the material together? Well, the colors you can mix together. There's no special advice. I mean, depends what color you need. When you, the only thing is if you have the feeling. Okay, let me start differently. A very important thing I have not mentioned in my presentation is that the colors, after being stored for some time, will naturally separate from the liquid. So when you open your jar, then it can happen that there's a liquid on top of the colors and the colors are dry. So you always, before you use your colors, you have to mix them. Yeah, that's why we have a little spatula in the kit. So always mix your colors. Yeah, and if you have the feeling you have to re-wet them or make them thinner, then use the fluid which we have in the set. Yeah, never mix it with water. Always use the fluid and mix the colors before you use them. Okay. Một lưu ý nữa của thầy á là nó cũng là có liên quan tới cái phần câu hỏi thứ hai, tức là trong trường hợp mình trộn nhiều các cái bột với nhau như vậy thì có cái lưu ý gì hay không? Thì thầy có nói là nó tùy thuộc vào cái mình mong muốn tạo ra là cái màu sắc như thế nào, thì mình sẽ sử dụng các cái việc trộn để tạo ra hiệu ứng theo mình mong muốn, chứ nó không có thêm một cái quy luật nào hết. Và một cái nữa thầy cũng lưu ý trong cái phần bài giảng mà thầy chưa nói với các anh chị, tức là khi mà các cái hũ mà bột artistic này á, nó được vận chuyển và được lưu trữ trong thời gian lâu, thì lúc đó thì cái sự phân tách giữa các phần nước cũng như là cái phần bột nó sẽ lắng xuống và phần nước nó sẽ nổi lên, hoặc là phần nước nó sẽ bay hơi bớt đi. Thì lúc đó thì mình thứ nhất á, là khi mà nó sự phân tách hai cái loại bột và nước với nhau trong một cái hũ như vậy, chúng ta phải trộn cho nó đều hết để nó thành một cái dung dịch theo cái tỷ lệ của nó để mình sử dụng, thì nó sẽ mới ra đúng hiệu ứng được. Thứ hai nữa là trong trường hợp mà mình có một cái cảm giác, tức là cảm giác của mình là khi mà cái nước của nó hơi bị thiếu và bột nó hơi khô, thì mình phải dùng cái nước chuyên biệt của nó để mình thêm vào trong cái bột đó để mình tạo ra đúng cái độ đặc sánh của cái hỗn hợp để có thể mà sử dụng nó mới ra đúng hiệu ứng được. Thì không biết là cái phần trả lời của thầy như vậy thì có đã đáp ứng được cái câu trả lời cho bên chị Thảo được chưa ạ? Okay, any more questions? Còn các anh chị khác, nếu anh chị có những câu hỏi nào thì chúng ta có thể là gửi vào phòng chat hoặc là giơ tay lên để host của phòng Zoom có thể là mở mic cho các anh chị để chúng ta hỏi trực tiếp. Okay, so I would switch over now to my other work desk. Yes. Okay. And then we could start. Yeah. Nếu như mà các anh chị không có những câu hỏi gì tiếp theo thì thầy sẽ tiếp tục thực hiện cái phần biểu diễn minh họa cho các anh chị trên các cái răng trên thực tế nhé. Đây, các anh chị theo dõi trên camera tiếp theo. So here you can see the difference between the zirconia. It's already a little bit, before sintering, it was already a little bit pre-colored. Yeah. Before sintering. Yeah. And
Ở đây chúng ta thấy trên cái cầu á, nó cái phần mà cái Zirconia sau khi mà được nung kết xong thì người ta đã có nhuộm màu một ít lên trên cái cầu răng mà trước khi nung á, trước khi nung kết thì nó có nhuộm màu thì nó mới ra được cái màu như vậy. Đó. Yeah. And here you see the effects with the stains and sculpture masses. Yeah. Chúng ta có thể thấy cái kết quả khi mà mình dùng cái màu stain và màu sculpture matte á, là cái màu mà tạo hiệu ứng khối điêu khắc á, nó ra rất là đẹp như là răng tự nhiên luôn. Good. Here you can see lithium disilicate. Yeah. Also works also very fine with the material. Ở đây chúng ta thấy thêm một cái trường hợp nữa là cái mão răng làm từ xứ ép lithium disilicate. Thì sau khi mà phủ các cái bột hiệu ứng của artist lên nó rất là đẹp như là cái răng đắp. This is a full anatomic Zirconia crown. Đây là một cái răng nữa là một cái răng mà Zirconia nguyên khối đã được dùng các cái màu này để chỉnh màu. Yeah. This was just done in the staining and glazing technique. Và thầy chỉ có làm là cái phần stain màu lên và làm bóng lên thôi mà nó đẹp như vậy đó. Here also a full anatomic Zirconia bridge. Đây là một cái cầu răng bằng Zirconia nguyên khối. Các anh chị thấy cái kết quả sau khi mà nướng bằng cái sứ artistic này. Yeah. Here you see a anterior bridge. Cầu răng cửa. Just staining technique. Chỉ có dùng kỹ thuật stain. So it's very easy to make the mamelons, the halo, the windows. Yeah. Cũng rất là dễ để mình tạo ra các hiệu ứng như là hiệu ứng mamelon là hiệu ứng tạo những cái thùy răng nhỏ ở trên cái vùng men, hoặc là hiệu ứng halo là hiệu ứng tạo các cái bóng mờ, hoặc là các cái vùng mà tạo ra các window, tức là những cái phần mà men trong thiệt trong ở ngay giữa các thùy răng đó là hiệu ứng window. This is also just staining and glazing. Chỉ cần mình dùng stain và mình dùng làm một bóng lên trên thì nó đã đẹp như vậy đó. And this is with the sculpture material. You see it comes more softened from the inside. Đây là cầu răng được làm với có thêm cái một cái bước nữa là bước dùng sculpture mask á, những cái vật liệu mà tạo ra cái điêu khắc vùng men. Thì chúng ta thấy các hiệu ứng nó được ánh từ bên trong lên, nhìn nó rất là mềm mại và rất đẹp. Okay, so I prepared a crown here. Bây giờ thì chúng ta quan sát là thầy đã chuẩn bị một cái mão răng cửa ở đây. So we will So a very good thing is if you get yourself a tray like this and put the colors inside, because then it's easier to mix them. If you have them in the original container. Khi mà chúng ta chuẩn bị các cái bột mà nó nằm ở các cái ô khác nhau, ô chứa khác nhau như vậy thì việc mà mình sẽ trộn lại với nhau và thao tác rất là dễ. If you have them in the original container, it's really important that you mix them, with the spatula. Okay. Khi mà các cái màu stain nó được đựng trong các cái hũ á, thì chúng ta rất là dễ để trộn các cái màu stain này với nhau bên trong hũ. Yep. Usually we put in the box. In the box we put a special notice. Yeah, here a special notice. We even have it in Vietnamese. Vietnamese? Oh, Vietnamese, really? And it says that you should stir the masses before use. Okay.
Tức là chúng ta thấy là trên mỗi cái hũ đựng á, nó có cả tiếng Việt luôn, là người ta lúc nào cũng cảnh báo mình là trước khi mình dùng mình phải trộn đều lên, rồi sau đó mình mới dùng để làm chi, để cho cái tỷ lệ bột nước đó nó được là hài hòa và được đúng cái lượng của nó, thì lúc đó mình làm nó mới đẹp được. Có tiếng Việt luôn. Also in the instruction for use, here, let me explain it this way. When you have your zirconia crown, yeah, after sintering, very often the surface is very smooth, like glass, and then the colors will not stay where you put them. They will run together to one blob. Yeah? So what I do, I sandblast the surface with very low pressure, maybe maximum 2 bar, and I sandblast the surface so it's a little bit rough, and then my stains will stay perfectly where I put them. Chúng ta thấy ở đây thầy có một cái lưu ý cũng rất là hay, tức là ở đây thầy có một cái mão Zirconia sau khi mà nó đã được nung kết xong, thì thông thường các cái mão răng sau khi nung kết xong mà bằng Zirconia nó sẽ rất là bóng và nó rất là láng. Thì như vậy nếu chúng ta đặt các cái màu sen hoặc cái màu tạo khối lên trên bề mặt nó thì nó sẽ có khuynh hướng nó chảy vào một chỗ, và như vậy thì nó sẽ không đạt được kết quả tốt. Thì cái cách làm là trước khi mà mình sử dụng bột sen hay là các cái bột mà tạo hiệu ứng á, mình phải dùng một cái bước nữa, tức là mình phải cho thổi cát một áp lực thấp là khoảng 2 kg thôi, để cho nó tạo được các cái bề mặt nhám trên bề mặt Zirconia, rồi sau đó mình mới phết lên những cái màu sen hoặc là cái màu tạo hiệu ứng. So the first thing I do, I apply the glaze and a little bit fluid. Yeah, in a thin coat, I apply it to the surface of the tooth. Make it wet with fluid and glaze. Thì thầy nói là khi mà cái bước đầu tiên sau khi mà mình thổi cát mình làm nhám á, thì thầy sẽ phết lên một cái lớp đầu tiên với bột bóng và cái nước làm bóng á, nước fluid á. So now I see the color. Usually I start with the chroma in the cervical region. Let's pretend this is an A3 color. So I take the A color. Where is it here? The A color. Chúng ta thấy là sau khi mà thầy phết một cái lớp nước bóng lên trên cái bề mặt của Zirconia, thì cái màu sắc của cái Zirconia nó bật lên rất là rõ. Và bao giờ cái bước đầu tiên là thầy hay chỉnh ở cái vùng cổ răng. Ở đây là mình muốn làm màu tông A3 thì thầy sẽ chọn cái màu sen của theo màu A, tức là theo màu tông A. So I increase the chroma in the cervical and interdental region of the tooth. Tôi sẽ tăng màu ở các cái vùng cổ răng cũng như là cái vùng kẽ răng. So this is the shade I'm using. Yeah. Và đây tức là cái màu theo tông màu đó, tông màu A. Okay, so the next step would be increasing the translucency. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ tăng cái độ trong ở cái vùng cạnh cắn. Wait, sorry. Where are we?
here. Okay, so now. Of course, if you have like little dirt, take it away. Nếu chúng ta thấy có những cái đốm bẩn hoặc là những cái tạp chất, chúng ta phải bỏ đi, phải quét đi. So now I said violet is a very nice color to increase the translucency. Màu violet tức là màu tím, nó rất là tốt để chúng ta có thể chỉnh cái độ trong ở cái vùng cạnh cắn. So violet you could apply here. See, it's very soft. It's very soft, but see how it increases the translucency. Màu violet chúng ta sẽ đặt ở vị trí này. Thì cái hiệu ứng mình đặt một cái lớp rất là mỏng, rất nhẹ nhàng thôi, nhưng mà cái hiệu ứng nó tạo ra rất hiệu quả. If you want a little bit more blue in this region, we have the color sky. Nếu chúng ta muốn tăng thêm một ít cái màu blue ở cái vùng này, chúng ta có thể dùng cái màu stain là màu sky. So this color I like to use in the mesial and distal region. Like here. Màu này thông thường là tôi hay dùng ở cái vùng phía gầm và phía xa của răng. Hi Martin, our participant have a question. Okay. And if you want strong windows, then use the regular blue. Nếu chúng ta muốn tạo cái hiệu ứng window đó là những cái phần cửa sổ trong ở cái vùng cạnh cắn á, thì chúng ta sẽ dùng màu blue. Anh Sơn có thể hỏi ở đây, em đã bật mic rồi đấy. Cảm ơn ạ. Cảm ơn nhé. So Martin, while you have a demonstration, people can ask some questions. Is this okay? Yeah, sure. Okay, so we have one participant. They want to ask you some questions. So they will ask you now. Is this okay? Yeah. Yeah, fine. Yeah. Xin mời anh Sơn ạ. Anh muốn hỏi tí là khi mà ten màu này thì cái màu mà người ta đã đặt vào răng rồi ấy, thì khi nướng lên ấy thì nó sẽ bay màu đi bao nhiêu %? Dạ. Cái màu mà đã đặt vào răng là màu stain hay sao ạ? Nghĩa là khi mình ten màu ấy, mà mình chưa nướng ấy, với sau nướng ấy, thì nó sẽ giảm đi bao nhiêu % đi độ tông màu đấy? Dạ. Tức là màu stain. Màu stain là mình ten hết màu, mình làm hết tất cả các màu lên rồi. Thì khi mà chưa nướng thì màu rất là giống. Nhưng mà khi mà qua nhiệt độ nướng lên thì cái này nó giảm đi bao nhiêu % thì để mình ước lượng, để khi mà mình ten thì mình mới ra được cái màu đúng. Vì mình cần đậm lên để khi nướng nó phai đi, hoặc là nướng nó không phai, cái độ phai của màu ấy, khi nướng thì để giảm bao nhiêu %? Dạ em hiểu rồi. Martin, they have one question referring to the stand. So before we stand, it look very strong and very strong chroma, but after we stand, maybe the stand become a little bit less strong. So could you tell about the stand? The stand will be reduced how many % before we stand and after we glaze and before we glaze? I mean after we firing and before we firing and after we firing. Okay. Our stains are very chromatic. So the only way they will lose on chromatic is if you put maybe a lot of glaze on top. That will maybe affect a little bit, will soften the color. But usually you can fire them many times and they will not lose their brightness. It's only if you put a lot of glaze on top or a lot of sculpture material, then of course they will be more soft in appearance. But you know when they add stain
and they look good, but after they firing, the color will be reduced. Is that right? Actually, they will not change the color after firing. Before and after, just the same? It's the same, yeah. Oh, really? So it's only if you put a lot of glaze on top. Okay. Thì thầy trả lời như thế này là trước khi mà mình quét stain lên á, thì mình quét stain lên rồi sau đó thì mình sẽ quan sát màu sắc và sau đó mình đem nướng. Thì cái màu sắc trước khi nướng, màu sắc sau khi nướng là nó không thay đổi. Nhưng mà một số vấn đề có thể làm thay đổi màu stain sau khi nướng, tức là mình đặt tiếp cái màu glaze lên hoặc là mình đặt tiếp cái màu sculpture matte lên, thì hai hiệu ứng màu đó nó sẽ làm giảm cái mức độ sắc độ màu của màu stain xuống. Chứ còn bản thân màu stain trước khi nướng và sau khi nướng là giống nhau. Thì bản chất của cái stain này là nó là sứ hay là nó là cái vật liệu gì mà nó để không thay đổi màu trong cái nhiệt độ là 800 độ? Yeah. So the follow question is referring to the material. Yeah. So do you know about what kind of material? Because it doesn't change the color before and after firing. So which material we create this stain? Do you know? Well, actually, it's the stains are made out of oxides. It's like the colors is like it's like special oxides, and yeah, they will not change the color through temperature. Yeah, okay. It's like what you use for. I mean, it's regular stains. Just the difference is that they're self-glazing. Yeah, they already when if you fire them, you will already see that they're shiny. They're self-glazing stains, and then it depends if they're translucent or if they're reflecting the light, like the mamelons I put on right now. They're more reflecting the light, but they will not. You will see after firing, they will not change their appearance. Yeah. Okay. So you said that the stain is basically it is oxide, right? Is it metal oxide or? Yeah, usually the metal oxide. Okay. Tức là câu trả lời của thầy á, là các cái bột stain này nó được làm từ các cái oxit kim loại, cho nên về cái màu sắc á, thì oxit kim loại trước khi nướng và sau khi nướng là màu sắc nó sẽ không thay đổi. Dạ, phần trả lời của thầy như vậy đã được chưa? Thank you Professor, thank you Thiện nhé. Dạ, cảm ơn anh. Rồi, chúng ta theo dõi tiếp cái phần hướng dẫn của thầy nhé. Thì chúng ta thấy là sau khi thầy quét cái bột bóng lên á, thì chúng ta sẽ thấy các cái hình ảnh là nó tạo ra cái độ rất là bóng, rất là trong. Thì chúng ta sẽ thấy nó vẫn như thế sau khi mà mình nướng bóng. Okay, so now I am applying mamelons. Bây giờ thì tôi sẽ đặt lên các cái màu để tạo ra cái hiệu ứng mamelon, tức là các cái thùy ranh nhỏ ở trên cái vùng cạnh cánh. Here I'm using a color ivory. Bây giờ tôi sẽ dùng các cái màu có tên là ivory, tức là màu ngà voi. I just have to get another brush. This brush is no good from the point. It's not pointy enough. Just let me get another brush quick. Tôi sẽ đổi một cái cọ khác, bởi vì cái cọ tôi đang dùng có cái đầu nó không có tốt, nên tôi sẽ đổi một cái đầu nó có cái cọ tốt hơn để dễ thao tác hơn. Các anh chị vui lòng chờ chút xíu. Okay. Good. I'm back. Martin, some questions coming. So can I ask you now, or can wait until you finish your demonstration? Should I stop now, or what do you want me to do? So no, I mean you continue your demonstration. Yeah. But while you have your demonstration, can I ask some more questions?
Yeah, sure. You can keep on asking questions. No problem. Okay. So one more question. They ask that this frame is it already have a color before sintering? Sure. You have different zirconias. Yeah, you have the unicolor zirconia, which you do the coloring before sintering. Yeah. Okay. And then you have the multicolored zirconia. The multicolored zirconia, they come in 5 or 7 different colors. Okay. And they get more translucent towards the incisal, right? Okay. How about your case? When you are doing this is I think zircomzahn. This is a normal unicolor. Okay. Huh? Okay. Okay. This here, let me just show you. Yeah. This here is a bridge, a multicolored bridge. It's like I think 5 different layers of zirconia, which get more and more translucent to the top. Yeah. I mean, they are very easy to stain and to make. The most difficult is a pure white zirconia to stain. Yeah. Okay. Pure white zirconia is very difficult. Yeah. By the way, can you show the jar you are using? Can you show? Yeah, I can do that. Well, I just have to open here the box. Yeah. So right now I'm doing the mamelons. Yes. And the mamelons I use the ivory. Yeah. Okay. Các anh chị có thể thấy cái hũ thầy đang dùng ha. Thì hồi nãy liên quan tới câu hỏi của một anh chị nào hỏi là cái phôi mà thầy đang làm á, là đã có nhúng màu trước chưa? Thì thầy nói cái kỹ thuật á thì nó sẽ có 2 kỹ thuật, tức là cái phôi á hoặc là màu phôi trắng và sau đó nhúng màu. Hiện nay cái phôi đang có một loại phôi nữa là nó có màu sẵn với lại một cái các cái phôi khác nhau, nó có 7-8 màu sắc khác nhau như vậy. Thì đối với phôi thầy đang làm là một cái dạng phôi mà nó đã có màu sẵn như thế, và sau khi cắt ra thì nó sẽ có màu. Và một cái loại nữa là các cái dạng mà multi layer nó có đa lớp thì nó sẽ có những cái màu sắc từ cổ răng đến cạnh cắn, thì cái cách đó làm thẩm mỹ cũng đẹp hơn rất là nhiều. Okay. So you can make fine lines, right? Sorry? So you can make fine white lines with the. Okay. Chúng ta đã đặt khoảng 5 cái đường mà có cái màu trắng ở lên trên cái vùng cạnh cắn. Is this a white step? No, this is the ivory. Ivory. Cái màu này dùng là màu ivory, là màu ngà voi. Yeah, and then I take just my brush, my wet brush, and I put it in the place I want it, like this. Yeah. Tôi đã dùng cái cọ và tôi sẽ đặt các cái màu stain này lên những cái vùng mà tôi mong muốn nó đặt ở đó. Yeah. So and in between, if you want like windows in between, then you take the blue. Nếu mà chúng ta muốn tạo ra các hiệu ứng window á, là những cái cửa sổ trong ở vùng cạnh cắn, chúng ta sẽ dùng màu blue. So you can increase the translucency, the window effects in between. Thì khi mà dùng hiệu ứng window này, chúng ta sẽ tạo ra cái độ trong ở cái vùng cạnh cắn rất là tốt. If you want some discoloration, like let's say you want a little bit orange in the incisal area, I take the red brown. Yes. Trong các trường hợp một cái răng là nó có nhiễm màu á, thì chúng ta thường hay có những cái màu cam ở cái vùng cạnh cắn. Thì để mà tạo hiệu ứng này thì thầy sẽ dùng màu red brown, tức là màu đỏ nâu, để đặt lên trên cái vùng cạnh cắn.
Ở trong lúc thầy làm mọi người vẫn có thể đặt các câu hỏi nếu cần nhé. If you want to make this area a little bit more translucent, can take the violet. Nếu chúng ta muốn trong hơn thì chúng ta có thể dùng cái màu violet là màu tím. Theo anh nghĩ thì chắc để mình theo dõi các cái phần demo của thầy xong đi. Tại vì khi mình hỏi như vậy thì nó lại mất tập trung và mọi người sẽ không theo dõi thầy đang làm. So now we make a halo line on the incisal. I take the white. Yeah. Để mà chúng ta tạo ra các hiệu ứng bóng mờ, tức là hiệu ứng halo á, ở vùng cạnh cắn thì thầy sẽ dùng các màu stain màu white. It's not so easy to work under this microscope. I have a little bit difficulties. Yeah. Thì thầy đang dùng cái microscope là cái kính lúp để mà theo dõi, để mà sử dụng các cái bộ màu stain này thì cái điều chỉnh của nó cũng hơi khó. So here you can, add a white line. Chúng ta có thể thêm một cái đường đắp các cái xứ màu white ở lên trên cái vùng này. Okay, so this is the halo line. Đây là cái đường để tạo ra hiệu ứng halo, là hiệu ứng bóng mờ. And if you want to change something, it's very easy. Just take your clean brush, and then what you don't like you can take away. Trong các trường hợp chúng ta muốn thay đổi và chúng ta có thể sử dụng một cái cọ sạch khác và chúng ta lấy cái phần mà đã đắp lên ở trên bề mặt đi. And here in the palatinal region, I take some color honey. Đối với cái vùng ở phía khẩu cái thì thầy sẽ đặt một ít cái bột màu honey, là bột màu mật ong. And also with red brown. Và màu đỏ nâu. Can make some effects. Để tạo ra các cái hiệu ứng khác nhau. If you want more translucency, take like blue. Nếu chúng ta muốn trong hơn, chúng ta sẽ dùng màu blue. In this area. Ở các cái vùng khác nhau. Good. Yeah. So you see, your stain will always stay where you put it. It will not run away. Chúng ta có thể thấy là khi chúng ta stain lên thì cái xứ khi mà mình stain lên nó không bị chảy đi cái chỗ khác mà nó nằm đúng như là cái vị trí mình mong muốn. If you want to make a crack line, I use this kind of instrument. I also use it for the occlusion if I want to make some
brown little points, I can use this. Or if I want to make a crack. Nếu tôi muốn tạo ra các cái đường nứt ở trên cái bề mặt của răng thì tôi có thể dùng cái dụng cụ này để tạo một cái đường màu nâu để nó tạo ra một cái đường nứt. And then after that you take your brush. Sau khi mà tạo một cái đường trước rồi, chúng ta sẽ dùng cái cọ. And you can imitate a crack line. Rồi chúng ta có thể mô phỏng lại cái đường nứt. I don't know why there's so much dirt today. See, you move it with your brush. You can draw like a line like this. If you don't like it, you go again. Add some. If you want it stronger, go again. And draw a line and then take your brush. Nếu chúng ta muốn thực hiện trở lại thì chúng ta có thể là thực hiện trở lại như các cái bước ban đầu. Mình bỏ cái phần đã làm chưa đúng đi. Yeah, it takes a little bit of practice, and then you get used to it. It's actually very easy. Of course, now I have working underneath the microscope to show you. I always have to turn it that you get a nice picture. So this is a little bit difficult for me. Then. Okay. Thì thông thường để làm một cái đường nứt như này đối với thầy rất là dễ, nhưng mà thầy cũng muốn xoay ra vào cái màn hình cho các anh chị thấy rõ, nên là cái thao tác của thầy nó hơi khó hơn so với thầy làm như bình thường. Okay, so yeah, and that's about it. I don't do a lot more. It depends, you know, on the patient. Does they want just white teeth? Do they want natural teeth? Yeah, but here with a little white line on the incisal, you get the halo effect very good, and you can imitate mamelons, discoloration. You can increase the translucency with violet and blue. So thì tùy theo các cái yêu cầu từ phía bệnh nhân cũng như là từ phía lâm sàng thì chúng ta có thể tạo ra các hiệu ứng khác nhau. Chẳng hạn như đây chúng ta có thể tạo các hiệu ứng là như hiệu ứng halo, các cái đường nứt, chúng ta tạo ra các cái độ trong, cũng như là nhiều các hiệu ứng khác như là những cái tạo hiệu ứng halo, hiệu ứng bóng mờ, rất là nhiều các cái hiệu ứng khác nhau để dùng trong với cái bộ xứ này. I put it in the furnace now, and then we can still answer questions and everything, and then we look at it how it will appear when it comes out of the furnace after firing. Bây giờ thầy sẽ đặt chiếc răng nào và ở trong lò nướng để chúng ta sẽ xem kết quả ra như thế nào. Thì trong quá trình mình chờ răng được nướng thì thầy sẽ tiếp tục trả lời các câu hỏi của các anh chị nãy giờ đưa ra ha.
Okay, so it's placed on the tray and I put it in the furnace. Răng đã được đặt lên trên khay nướng và đặt vào trong lò nướng. Okay, so I just switch around to the other camera. Okay, good. Let me show you the video. Let me show you the video. So you have to share your screen. Yeah, I will share it. I just let me just get it quick. The video. So now, where are we? Thì bây giờ thầy sẽ cho các anh chị xem các cái video để thực hiện các cái hiệu ứng của hệ thống bột màu này. So I share it. Bildschirm freigeben. Okay. So here. Oh, sorry. So here you see the video. Bây giờ chúng ta sẽ xem các cái video ở đây.
So, so can you hear me again? Yeah, I can hear you very Okay. clearly. Yep. Okay. So this video will explain you how to use all the different colors and sculpture material. Yeah. There's also, you will find a shorter video with one single crown, and it's self-explaining. You know, it shows you always which masses are used. So this is very good. Either you go and visit our homepage, go to products,
and then to Vision 3D Artistic, then you will find the 2 videos, or you visit our YouTube homepage, Wohlwend AG, then there's also 4 videos, 1 for Vision Classic, for Vision Zirconia, and 2 for Vision Artistic. Okay. Thì chúng ta thấy là thầy vừa mới cho các anh chị xem 2 cái video để xem các cái kỹ thuật đắp các cái loại bột Vision Artistic như thế nào, ở các cái vùng nào, rất là kỹ. Thì chúng ta thấy là chúng ta có thể xem lại các cái video này khi mà chúng ta vào cái homepage là cái trang chủ của hãng. Thì khi chúng ta sẽ vào cái phần product và chúng ta sẽ đi vào cái phần YouTube của trong homepage đó. Thì trong cái phần YouTube nó sẽ có 4 cái video, là một cái video nó liên quan tới xứ Vision Classic, một video nói về xứ Vision Zirconia là xứ đắp trên sườn Zirconia, và 2 cái video giống như chúng ta vừa mới xem đó là về cái Vision Artistic. Dear Martin, so we also have some questions from the participants. So can I ask you now? Yeah, please. Yeah. Em nghe ai gọi. So chúng ta nãy giờ có một số câu hỏi của các anh chị mà hội thảo viên có gửi đến. Là câu hỏi thứ nhất là cái màu OM1 thì khi mình scan cạnh cắn thì mình sẽ tên màu gì? Thì bây giờ tôi xin được hỏi thầy để thầy trả lời nha. The first question is referring to the shade OM1. So when we have the OM1 color, what kind of stain color we will add to the incisor? OM1 color. What color is this? The bleaching color OM1. Okay. OM1. And yeah. The bleaching. So for bleach color. Yeah. OM1. Yeah. I would not use. I would basically use violet and sky, to make it a little bit more translucent towards the incisal. And I would not use any dark colors, because bleach colors you want relatively white, but you also want a little bit translucency, a friendly translucency. So use the sky and a little bit of the violet, then you get more translucency towards the incisal. And use maybe the white for an incisal edge for an halo effect. Yeah. Câu trả lời của thầy thì đối với cái màu tẩy trắng như là màu OM1 thì thường thầy sẽ dùng màu violet và màu sky. Bởi vì những cái màu tẩy trắng thì nó thường liên quan tới màu trắng nhiều hơn là những cái màu sậm màu, cho nên là mình sẽ tuyệt đối không dùng các cái màu mà nó mang tính sậm màu, mà mình sẽ dùng các cái màu trắng và các cái màu để tạo ra độ trong. Thì thông thường là thầy dùng màu sky và một ít màu violet, và cái màu white nó sẽ được sử dụng ở vùng cạnh cắn để tạo ra hiệu ứng halo, tức là hiệu ứng mà bóng mờ ở trên cái vùng cạnh cắn. Thì chung quy lại cái câu trả lời của thầy là thầy sẽ dùng màu sky và màu violet để tạo độ trong, và dùng màu white để tạo hiệu ứng halo. Thì đó là câu trả lời của thầy. Như vậy đã đáp ứng được cái câu hỏi của anh chị chưa ạ? Okay, so the second question is when they use a white full crown, can we use with the Stan Artistic 3D kit? Can you please repeat? Okay, I say in Vietnamese first. Okay. Yeah. Câu hỏi thứ hai là các anh chị có hỏi là cái phôi mà phôi trắng là thường để đắp xứ lên thì nếu mình cắt full sau đó thì mình có stain cái màu stain lên được hay không? Đó, thì tôi xin được dịch lại cho thầy để thầy trả lời. So usually when they have a full crown with white block, you know white block? White block. Zirconia white block. Okay, that's a brand name. Yeah. No, the Zirconia white block.
Okay, the old zirconia, which just is plain white. Yeah, plain white, right. Yeah. If we have a white full crown Zirconia, right? Can we use artistic stain for this crown? Yes, it's possible, but it's the most difficult thing. Yeah. When you put next to each other the different types of zirconia on the market, the oldest one, the pure white one, yeah, and the newest one, the multicolor one. The pure white one is the hardest to do a staining job. Yeah. Usually you might have to do staining twice to cover all the white. This is more difficult. The more translucent the zirconia gets, the easier it is to do the staining. And the most easiest is the multicolored zirconia. Now that's very easy. But the most difficult is the pure white. You might have to do 2 staining jobs in order to cover all the white color. Okay. And it also depends when it's a pure white one and you want to make a very dark color like Vita A4, then it's of course very difficult. If you make a bleach color, it's easier. Yeah, okay. Thì thầy trả lời như thế này, khi mà chúng ta dùng cái phôi trắng á, để mà làm cái phục hình cái Zirconia nguyên khối, rồi sau đó mình dùng cái stain này, nó rất là khó. Tất nhiên mình vẫn làm được chứ không phải không. Cho nên là thông thường thầy sẽ sử dụng những cái phôi mà nó đã được nhuộm màu sẵn, để mà mình sẽ dùng cái hiệu ứng này nó sẽ dễ hơn nhiều. Trong trường hợp mình dùng cái phôi trắng mà thường là dùng để cắt ra mình đắp xứ lên á, mà bây giờ mình dùng nguyên khối và sau đó mình muốn tên cái màu này lên thì vẫn làm được, nhưng mà cái lượng stain lên mà phải gấp lên rất nhiều lần, gấp đôi so với là mình dùng thông thường. Và đặc biệt á, là khi mà mình dùng cái phôi trắng mà mình làm cho những cái màu rất sậm như là màu A4 thì lúc đó cái công việc stain của mình rất khó và rất là lâu. Còn nếu như mình dùng phôi trắng để làm những màu như màu bleaching các thứ thì mọi thứ nó sẽ dễ hơn. Chính vì vậy mà cái lời khuyên của thầy là nên dùng những cái phôi đã có màu sẵn, thì cái việc mà mình thực hiện với cái bộ xứ Vision Artistic này á, nó sẽ dễ hơn rất nhiều và nó sẽ thẩm mỹ hơn nhiều. Đó là câu trả lời của thầy ha. Hiện nay còn có câu hỏi gì nữa không thì anh xin mời bác sĩ Chu Văn Thánh á, có thể xem và đọc lên giúp anh để anh có thể hỏi thầy không? The pure white zirconia is the oldest zirconia on the market, and it was designed as a framework to be veneered, right? And the new types of zirconia, which you can work full anatomically with, they are more translucent zirconias, or they're multicolored zirconias. Okay. Hiện tại thì cũng không có thêm câu hỏi gì. Anh chị ạ. Thì thầy có giải thích tiếp về cái chuyện mà có anh chị nào hỏi về phần cái phôi trắng á, mà để dùng cái bộ xứ này thì để nói thông thường các cái phôi trắng á, là dùng để cắt sườn mà mình đắp xứ lên. Còn nếu mà mình muốn dùng cái hệ thống stain này á, thì thường là mình sẽ dùng cái phôi có màu sẵn, hoặc là mình phải nhuộm màu lên để nó có một cái màu mà một cách cơ bản nhất, rồi sau đó thì mình mới dùng cái bộ stain này thì nó hiệu quả hơn nhiều. Hoặc là mình dùng cái phôi multicolor, tức là phôi đa lớp, để có thể cắt ra thì cái màu sắc của nó là tương đối chuẩn, và lúc đó mình sẽ ứng dụng cái hệ thống này thì nó sẽ hiệu quả hơn. Ok. Hiện tại thì cũng không có câu hỏi gì thêm nữa. Anh chị có câu hỏi nào không ạ? Thì có thể chat hoặc là có thể bấm nút giơ tay để có thể hỏi đáp trực tiếp với thầy ạ. Ở đây em thấy có một câu là các bạn có hỏi là việc bám dính đó. Bám dính với Zirconia. Đây có câu hỏi mới rồi. Bám dính với Zirconia tốt hay với sứ tốt? Có câu hỏi mới đây, cho em hỏi về độ dày tối đa của lớp sculptural mask. Mình có thể cắt bách một phần sứ và thay vào bằng sculptural mask được không? Ok. Thì có 2 câu hỏi ha. Là câu hỏi như bác sĩ Chu Văn Khánh mới đọc, và một bạn nữa hỏi là cái việc bám dính lên Zirconia với lại bám dính lên sứ thì dùng với artistic thì cái nào tốt hơn? Bây giờ anh sẽ đi vào từng câu nhé. Bây giờ cái câu mà sculpture mask trước đi. Tức là câu này là hỏi về độ dày tối đa của lớp sculpture mask là bao nhiêu,
Và mình có thể là mình dùng kỹ thuật kết bát, mình cắt đi và mình đắp cái sculpture mask lên được hay không? So Martin, we have one more question. People ask about the thickness of the sculpture mask when we apply to the surface. So can we cut back the crown and then we apply the sculpture mask onto the cut back area? Is that okay? Well, actually, the sculpture mask was designed just to put a thin coat over your painted job, right? For cutback technique. Yeah? I would recommend Vision Zircon or Vision LDL for small parts of veneering, right? If you do a lot of cutback, it's better to use Vision Zircon as a veneering material. The sculpture material should only be used in the maximum thickness of 0.4 millimeter, not more. Between 0.1 and 0.4 maximum. Okay. Thì câu trả lời của thầy là cái sculpture mask đó, nó được thiết kế và chế tạo ra để dùng cho các trường hợp chúng ta thực hiện các phục hình nguyên khối, và cái độ dày tối đa của nó cho phép chỉ là 0,4 mm thôi. Cho nên là thường là chúng ta sẽ ứng dụng trường hợp mình stand và mình sẽ dùng cái phần này để làm cái hiệu ứng tạo khối trên bề mặt cho các phục hình nguyên khối. Thì nếu như các anh chị muốn cắt bớt đi và đắp cái phần này lên thì lời khuyên của thầy là nếu mà chúng ta dùng kỹ thuật kết bát thì mình sẽ dùng cái bột là Vision Zircon hoặc là Vision LED cũng của hãng Vision sản xuất luôn. Còn đối với cái phần sculpture mask là chỉ làm trên phục hình nguyên khối thôi. Ha, thì câu trả lời là như vậy. If I would work with the cutback technique on Zirconia, then I would use the Vision artistic stains for internal staining. I would do the staining job, go in the furnace, make a fixation firing, and then afterwards add the Vision Zircon incisal mass or the Vision LDL incisal masses, and then at the end use the Vision glaze, and this would be the materials I would be using for the cutback technique. The combination of Vision artistic with Vision Zircon veneering material for the cutback technique. Thank you. The sculptural materials are just for really full anatomic cut come, with a thin layer. Yes. Thì thầy cũng nhắc đi nhắc lại là cái phần vật liệu sculpture mask đó, cái vật liệu mà tạo hiệu ứng khối điêu khắc là chúng ta chỉ dùng cho phục hình nguyên khối và dùng với một lớp rất là mỏng thôi. Trong trường hợp chúng ta vẫn có thể kết hợp cái phần các cái loại màu stain với lại với kỹ thuật kết bát, tức là mình có thể dùng kỹ thuật stain bên trong, tức là mình dùng các màu stain để mình stain bên dưới cái lớp kết bát đó là cái phần các bột stain của bộ artistic luôn á. Sau đó thì chúng ta sẽ phần kết bát mình sẽ đắp lên bằng cái vật liệu sứ Vision Zircon hoặc Vision LED đó, thì mình có thể kết hợp màu stain và cái màu đất được để làm cái hiệu ứng stain bên trong. Còn đối với sculpture mask á, là mình chỉ sử dụng trên các cái trường hợp thực hiện phục hình Zirconia nguyên khối và một lớp rất là mỏng thôi nha. Okay, thank you. And we have one more question referring to the bonding. So the 3D artistic stain bonding to Zirconia will be better than bonding to the layering powder? The bonding will be the same. There will be no difference. The bonding works universal. It also works on metal ceramic, as well as zirconia, as well as lithium disilicate. So the bonding is really not a subject to this material. Yeah. Thì như thầy nói là cái bộ sứ này là cái bộ sứ dùng để phổ biến cho tất cả các loại sứ hiện nay.
thậm chí là xứ kim loại, xứ Zirconia và xứ lithium disicat luôn. Thì như vậy cái độ kết dính của vật liệu lên Zirconia hay lên các vật liệu khác như là vật liệu xứ đất hoặc là vật liệu xứ ép đi nữa thì cái độ liên kết của nó hầu như là không khác nhau. Đó là để trả lời cho câu hỏi về sự bám dính. One more question referring to the color. So after some year, will the color will be blur or will be less chroma something? No. The powder will you can use forever. It will not. I mean, you know, it's oxide and ceramic. The only thing, it will dry out. Yeah, when you store it for a long time, the paste will dry out. But this is no problem. You take the liquid, the fluid, yeah, and you put a couple drops of fluid in and steer it with the spatula, and then you got the consistency you like. So if it dries out, use the fluid to re-wet it. Okay. Yeah? So if we finish the crown and we fix it into the patient mouth, after some year the patient use it, will the color will be changed or not? No, there will be no. This is fixed. It will not change. Oh. I mean, what can happen if it's only a thin coat of glaze? Of course, in the occlusion area, it can wear off by manual stress. Yeah, yep. This can happen. But like by in the wet milieu of the mouth, or this will not affect the color at all. Yeah, thank you. It will stay the way it is. It will not change, because okay. I mean, it's like ceramic with oxides and fired at a high temperature. There will be no change. Okay. Thì có một câu hỏi là liên quan tới mà cái màu sắc, tức là hỏi là màu có bị phai theo năm tháng hay không, theo thời gian hay không. Thì câu trả lời của thầy sẽ là không nha. Thì khi các anh chị đặt cái màu stent này, nó sẽ tồn tại bên trong miệng của bệnh nhân với màu sắc rất là vĩnh cửu. Tuy nhiên có một vài trường hợp là chúng ta sẽ bị ăn mòn, trong trường hợp là chúng ta ăn nhai thì nó sẽ có thể mất màu ở trường hợp đó. Còn hầu như các trường hợp khác thì sử dụng cái bột này thì nó sẽ không bị mất màu sau mà sử dụng một thời gian trong miệng. Tiếp theo xin mời anh Sơn. Anh Sơn có câu hỏi trao đổi trực tiếp. Rồi, rất là cảm ơn anh hỏi cho tôi. Anh hỏi đi ạ. Anh cảm ơn anh hỏi rồi, anh vừa đưa câu hỏi cho Thiện nữa. À vâng. Dạ. Vâng. Đấy những câu hỏi của anh nữa. À vâng ạ. Thì cảm ơn. Còn các anh chị nào có đặt câu hỏi nữa hay không ạ? Tại vì hội thảo mình là dự kiến là khoảng 1 tiếng rưỡi mà bây giờ nó thành 2 tiếng rưỡi rồi đó. Các anh chị theo dõi rất là chăm chú, rất cảm ơn các anh chị, và nó cũng là nhiều người quan tâm. Các anh chị còn ai có câu hỏi nữa thì chúng ta có thể nhắn tin hoặc là chúng ta giơ tay lên. So can I quick switch to my other camera to show you the result of the firing? Okay. Bây giờ thầy sẽ chuyển camera để cho chúng ta thấy là chiếc răng mà khi thầy vừa nướng xong kết quả để các anh chị xem nha. So here you see how self-glazing the material is. It already has a shine. The colors are self-glazing. Yeah. And you see the regions where I added blue and violet. It's more translucent, and just to show you the self-glazing effect of the colors. Okay. Thì vừa rồi thầy cho chúng ta xem chiếc răng sau khi mà được nướng xong, thì mình sẽ thấy là cái độ bóng của cái bề mặt răng sau khi mà dùng cái bột sứ này, và cũng như là các cái hiệu ứng mà tạo ra cái độ trong ở cái vùng cạnh cắn như thế nào. Yeah, and then when you add glaze, then you get a really nice
even surface with the glaze. Khi chúng ta phủ cái phần bột bóng lên thì chúng ta sẽ thấy là nó tạo thành một cái lớp đồng đều lên trên bề mặt để có thể tạo ra cái hiệu ứng tạo độ bóng tốt. Okay. So any more questions? Các anh chị có câu hỏi gì nữa không ạ? I think no more question. Yeah. So I really recommend to have a look at the videos. Yeah. The one I showed is a really long one because it's a big case, like all on 4 case. This one here. But there's the shorter video shows a single crown, the staining and glazing technique. It also shows you how much glaze to put on the surface, the consistency of the glaze. So yeah, please feel free to have a look at the video, and it's very simple to finish your crowns with the system. Thank you. Thì thầy khuyên các anh chị là chúng ta phải vào cái trang web của hãng Wohlwend để chúng ta xem các cái video mà thầy đã làm. Thì ở đó có 2 video trên cái hệ thống của trang web của hãng Wohlwend. Một cái video khá dài, nó liên quan tới cái làm phục hình all on 4 thì nó sẽ hơi phức tạp và có nhiều kỹ thuật hơn. Một cái video nữa ngắn hơn, nó liên quan một cái ca làm mão xứ, nó sẽ đơn giản hơn là bằng dùng kỹ thuật stent và dùng cái kỹ thuật làm bóng. Và lúc đó thì các anh chị sẽ theo dõi để xem thử là cái phần mà vật liệu sử dụng là nó bao nhiêu, và thứ hai nữa là cái độ đặc của cái vật liệu khi sử dụng là bao nhiêu. Thì các anh chị phải lưu ý cái phần đó để khi mình ứng dụng thì mình sẽ dùng nó hợp lý hơn. Okay. Okay, then I say thank you for your attention, and I wish you all a very good evening in Vietnam, and I hope to see you all soon in life again. Yeah, thank you. Thì thầy cũng xin gửi lời cảm ơn đến tất cả các anh chị hội thảo viên online đã tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay, đã tập trung lắng nghe bài giảng của thầy, và xin được chào tạm biệt. Và thầy mong muốn là sẽ có thể gặp được các anh chị để mà có thể dạy cho các anh chị những cái buổi hội thảo trực tiếp hơn. Thank you for your presentation today, and we hope to see you soon in Vietnam, and we can have some fun and beer. Yeah, thanks a lot to the great Pacific team. Thank you so much. Yeah, and you're welcome. And wishing you have a nice day. Thank you. And bye bye, and see you next time. Cảm ơn tất cả các chị đã tham gia buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì sau cái buổi này thì sẽ có một cái bản ghi được gửi tới các anh các chị. Thì các anh chị nếu muốn xem lại cái buổi ngày hôm nay có thể liên hệ trực tiếp với cả bạn sale chăm sóc anh chị thì sẽ được gửi ạ. Chắc là sẽ rơi vào khoảng ngày 12 tháng 5 thì cái video này sẽ được xử lý xong và gửi đến cho tất cả các anh chị. Thì ngoài ra thì có bất cứ câu hỏi nào thêm thì chúng ta có thể trao đổi rất là dễ dàng. Hiện tại bây giờ thì trao đổi qua email hoặc Zalo rất là dễ dàng. Và nếu có câu hỏi nào cần hỏi trực tiếp thầy thêm thì có thể gửi trực tiếp với anh Thiện, để anh Thiện thầy gửi cho thầy để có thể nhận được câu trả lời chính xác nhất. Một lần nữa thì em rất là trân trọng cảm ơn tất cả các anh chị kỹ thuật viên hôm nay đã tham gia cùng đồng hành cùng công ty Pacific, và hy vọng là sắp tới chúng ta sẽ có thêm nhiều các buổi hội thảo về các cái chủ đề cho kỹ thuật viên labo nữa. Và xin cảm ơn các anh chị và chúc buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn các anh chị và xin chào tạm biệt các anh chị và hẹn lần hội thảo lần sau. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt tất cả.